Hôm 20 tháng 5, Mỹ tuyên bố không thể chấp nhận yêu cầu hỗ trợ của Iran sau vụ tai nạn máy bay trực thăng cuối tuần qua khiến Tổng thống Ebrahim Raisi tử nạn, phần lớn vì lý do hậu cần. Dù đã nhận được lời kêu gọi giúp đỡ của Iran, mảnh vỡ cháy đen của chiếc trực thăng chở Tổng thống Raisi, Ngoại trưởng Hossein Amirabdollahian cùng các hành khách và phi hành đoàn khác bị rơi hôm 19 tháng 5 đã được tìm thấy vào sáng sớm hôm sau nhờ nỗ lực làm việc của đội cứu hộ trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Quân đội Iran đã ra lệnh điều tra nguyên nhân vụ tai nạn nhưng vẫn chưa đưa ra bất kỳ lời chính thức nào về nguyên nhân vụ rơi trực thăng Bell 212 do Mỹ sản xuất ở vùng núi gần biên giới Azerbaijan. Cựu Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif cáo buộc lệnh trừng phạt của Mỹ khiến Iran không thể mua được các bộ phận trực thăng, dẫn tới phi cơ không được bảo trì và gặp tai nạn. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã tuyên bố Mỹ không liên quan đến vụ tai nạn. Trước đó, trong tuyên bố hôm 20 tháng 5, Bộ Ngoại giao Mỹ đã đưa ra lời chia buồn chính thức tới Iran. Chính quyền Tổng thống Joe Biden mô tả lời chia buồn này là nghi thức và không thể hiện sự ủng hộ đối với Tổng thống Raisi.